máy panel to bán tự động, máy panel to Hortech, model là HT270E. Bên đây là màn hình làm việc cảm ứng của máy. Đây là mở lưới cưa, đây là start. Những cái chế độ cắt, ví dụ như cắt dài 1m3, cắt dài 1m, cắt dài 1m8, chúng ta thay đổi dễ dàng. Tốc độ cắt, cả điều chỉnh cảm ứng.